Nay mình ra cái vườn chè lá to, mình cấu thêm ít chè lá to cho chuột lang bổ sung đạm các bạn nhé. Các bé dạo này thiếu cỏ nên hơi còi. Nhỏ cây tốt, lá rất là to đây. Lá to như bàn tay này. Đây là cây chè lá to không? Đây, bụi cỏ di nê mình trồng rất là nhiều cả cái vườn này, như lên được đúng mỗi bụi này đi. Cỏ này trồng rất là khó trồng luôn. Đây là một ít cỏ voi mình cắm đây. Tiếng sáo nghe đau đầu quá. Cỏ voi thì lên rất là dễ lên các bạn nhé. Mình hy vọng bụi này nó sẽ lên tốt một chút. Vì đợt này là số lượng chuột nó gia tăng rất là nhiều. Nuôi rất là cực. Đây còn nguyên một bụi vườn này là trồng rau khoai đi, rau lang đi. Chỉ phục vụ chuột như chuối này, lá chuối này. Kia có một bụi chè lá to.
chè lá to này, bổ sung đạm cho chuột lang. Chỗ nào mà đất nó tốt là lá nó to lắm. Đây, một lá, các bạn nhìn cái lá so với tay mình rất là to luôn. Đây, như bụi này là chỗ này là nó ứ động nước được, nó phát triển này. Nuôi chuột lang vất vả lắm các bạn, ngày nào cũng phải đến cắt lá liên tục, nó kêu đói khổ lắm. Cà phê ăn mỗi bé một ít chè lá to bổ sung đạm. Ăn đi nè. Đấy, ăn luôn. Đấy, bọn này còi cho ăn nhiều thì bọn này béo rồi. Chuột crét này, à me này, à bi, siêu kỳ ăn này, mới được hơn tháng mà lông xoắn và dài. Lang Việt này, béo, lang Việt béo múc cả đầu rồi. Chuột lang Mỹ này, béo. Siêu kỳ đang ghép đôi bị cắn lông này. Còn nào ăn? Bé Abi đang bầu đây. Bụng cũng phệ phệ rồi đây. Đấy, bụng khá to này. Ăn bầu nên ăn ít, không thể ăn mấy.
À ăn rồi. Theo là bé chuột lang crest màu đỏ. Lại đực tiếp. Chỉ có chuột đực thôi. Bé này béo lắm. Coronet. Coronet. Lại một bé lang Việt đực đi. Toán chuột đực rồi. Trông bọn lang Việt nó béo đáng yêu lắm. Tết xèo coronet đây. Tết xèo. Lông xoăn bị cắn gần hết lông. Cặp đôi crest được đang ghép đôi. Ăn rồi còn kêu cái gì nữa. Cặp AB đang ghép đôi. Con cái tư cầm con cái sinh sản này. Con đực nọc rất là đẹp này. Đực nọc này phối rất là đậu các bạn. Màu đỏ đen. Lông xoáy. Một đôi AB đang ghép đôi đi. AB tư. Đây là bé Ame rất đẹp, lai mới có cái mũi giống Kali, dòng Kali mà nó không đen hẳn. Chúng bé này mặt rất đẹp nhé. Hẹn gặp ở các bạn trong các video tiếp theo nhé. Hãy đăng ký kênh ủng hộ kênh để phát triển hơn các bạn nhé. Chúc các bạn buổi tối vui vẻ.